Bạn có biết rằng Wolverine, tức trùng sói, thực sự không liên quan đến họ nhà chó mặc dù cái tên của chúng được gọi như thế không? Đúng vậy, các đặc điểm của chúng thậm chí cũng không giống với nhân vật Wolverine của X-Men nữa. Loài này không quá nhanh nhẹn lại vừa có đôi chân ngắn. Đây có lẽ không phải là hình tượng mà các bạn hình dung về loài sói nhỉ? Dù sao thì hình ảnh về chúng trong tưởng tượng của các bạn cũng đã tan vỡ rồi. Nên giờ hãy cùng mình tìm hiểu những sự thật thú vị về loài trồn sói này và xem thử chúng có gì đặc biệt nhé. Trồn sói là loài động vật lớn nhất ở trên cạn thuộc họ trồn, tức là họ Mustelidae. Ở Na Uy chúng được gọi là Phaeanthropus, loài mèo núi. Từ Phaeanthropus nó đã thay đổi và người Đức gọi loài trồn sói này là Philcas, có nghĩa là háo ăn. Những ngôn ngữ châu Âu khác đặt tên cho con vật dựa theo tên tương tự của người Đức, gọi con vật là Glutton, cũng mang nghĩa háo ăn. Bộ lông của loài trồn sói dày, nhiều dầu và sẫm màu. Bộ lông này có tính kỵ nước, tức là chúng sẽ không bị ướt khi tiếp xúc với nước. Vì vậy nó cũng có khả năng chống lại sương giá. Loài trồn sói có răng hàm trên xoay 90 độ so với các răng khác, nằm ở phía sau miệng. Vào tháng 2, những con trồn sói cái đào hang trong tuyết tạo thành những cái ổ để có thể dùng trong quá trình sinh nở và sử dụng đến khi trồn non cai sữa. Trồn sói không sinh sống ở những nơi có băng tan, tức khu vực mà dòng chảy được tạo ra do tuyết tan. Loài trồn sói giao phối trong những tháng của mùa hè. Tuy nhiên, quá trình cấy phôi vào tử cung lại diễn ra vào đầu mùa đông. Những con cái thường trì hoãn việc cấy ghép cho đến đầu mùa đông. Chúng thậm chí còn có thể hoãn lại việc cấy phôi nếu thức ăn khan hiếm. Như mình đã đề cập trước đó rằng bộ lông của loài trồn sói này có khả năng chống nước và sương giá. Vì vậy con người săn chúng để lấy lông và dùng làm lớp đệm trong áo parka, loại áo khoác có mũ trùm đầu, và áo khoác jacket. Loài trồn sói này có thể chạy với vận tốc đạt 48 cây số một giờ. Móng vuốt của trồn sói rất sắc và chúng sử dụng móng để đào cho mục đích kiếm thức ăn hoặc làm ổ, và còn dùng móng để leo cây. Tuy nhiên chúng không phải là loài vật leo trèo giỏi. Trồn sói còn có một trí thông minh đáng kinh ngạc. Chúng sử dụng những con đường hoặc lối đi mà con người bỏ qua và lén lấy mồi ra khỏi những cái bẫy mà các nhà khoa học đặt để bẫy chúng. Chúng là loại động vật sống về đêm, có thể đi bộ trong một khoảng cách từ 24 tới 32 km mỗi ngày. Ngoài ra có thể đi bộ gần gấp đôi quãng đường nói trên nếu nguồn thức ăn khan hiếm. Những con vật này có thị lực kém, tuy nhiên khứu giác và thính giác của chúng hơi bị đỉnh của chót. Trồn sói cũng là những con trồn. Chúng có thể trông giống với con lai giữa sói và gấu con, nhưng trồn sói thực sự là loài lớn nhất trên cạn trong họ trồn. Nói như vậy vì chúng vẫn nhỏ hơn 3 loài rái cá sống dưới nước khác là rái cá biển, rái cá lớn Nam Mỹ và rái cá không vuốt châu Phi. Mặc dù chúng có thể trông to lớn trong gia đình nhà trồn, nhưng nói chung loài trồn sói này vẫn bị xem là nhỏ bé. Chúng có kích thước bằng một chú chó, thường dài khoảng 65 đến 107 cm không tính đuôi. Chúng thích cái giá lạnh và sinh sống ở vùng khí hậu phía Bắc như ở Canada và các vùng của châu Âu và châu Á. Khả năng chịu lạnh của chúng đến từ bộ lông dày bên ngoài, có một loại dầu đặc biệt giúp ngăn những giọt sương không thấm vào cơ thể chúng. Trồn sói cũng có đôi bàn chân to lớn và chúng đóng vai trò như một đôi giày trượt tuyết. Ẩn bên trong những đôi bàn chân đó là những móng vuốt sắc và dài dùng cho việc trèo cây, đào bới hoặc tấn công. Tuy nhiên móng vuốt của chúng không được làm bằng hợp kim adamantium như trên phim, quả là rất đáng tiếc. Trồn sói có thể ăn bất cứ thứ gì. Trồn sói được xem là loài động vật ăn tạp, tức chúng sẽ ăn cả thực vật và thịt. Tuy nhiên trồn sói còn kinh khủng khiếp hơn ăn tạp một bậc nữa, vì chúng thực sự sẽ ăn được bất cứ thứ gì, bao gồm động vật chết hoặc còn sống, lớn hay nhỏ, gái hay trai. Trồn sói sẽ ăn tất. Chúng thậm chí còn ăn cả xương và răng. Thế cho nên những bạn kén ăn có thể học tập một chút ở loài này. Và khi ăn chúng thực sự rất thích thú và ăn nhiều hơn những gì bạn nghĩ, mặc dù có kích thước nhỏ. Tên khoa học chính thức trong tiếng Latin của chúng là gulo gulo, có nghĩa là háo ăn, vì chúng ăn như lợn, và có lẽ cũng sẽ ăn luôn cả lợn. Trồn sói không phải là nhân vật phù hợp để mời tham gia các bữa tiệc đâu, vì nó sẽ ăn gấp mấy lần tiền đóng góp của mình. Trồn sói là loài động vật biệt lập với xã hội. Một kẻ tự kỷ đích thực.
Chúng dành phần lớn cuộc đời để sống một mình và thậm chí còn không dành nhiều thời gian cho đồng loại. Hầu hết thời gian của chúng dành cho những sở thích của bản thân như ăn thịt và giết mồi để có cái ăn. Chuồn sói sẵn sàng dốc hết sức để theo đuổi thức ăn. Chúng di chuyển đến 24 cây số một ngày để tìm kiếm thứ gì đó có thể bỏ vào bụng. Đôi khi đi theo bầy chó sói để lấy thức ăn thừa sau khi bầy sói đã ăn. Nhưng hai loài này thực ra không phải là đồng minh của nhau. Những đứa con mới sinh của chuồn sói sẽ sống với mẹ cho đến khi chúng được 2 tuổi. Chuồn sói cha sẽ đến thăm con của mình và thậm chí sẽ dành thời gian cho con khi chúng đã trưởng thành, chơi đùa và hướng dẫn con cách săn mồi. Wow, quả là một ông bố tốt phải không nào? Tuy chuồn sói có chút e dè nhưng không có nghĩa là chúng dễ dàng sợ hãi. Chúng có thể đối đầu với những con vật lớn hơn mình rất nhiều, chiến đấu với sói, tuần lộc, nai sừng tấm, thậm chí là gấu. Chuồn sói sẽ không lùi bước. Vì vậy khi con người muốn xua đuổi chúng, thường sẽ nhận được một bất ngờ cực lớn, như thể một con sói hung hăng muốn lao vào chúng ta vậy. Chuồn sói có mùi hôi. Đúng vậy, mình không thể nói giảm nói tránh trong trường hợp này, nhưng chuồn sói thực sự hôi. Chúng phun ra chất lỏng có mùi hôi lên cây cối và bụi rậm để đánh dấu lãnh thổ của mình. Đôi khi cũng sẽ phun lên thức ăn mà chúng muốn ăn để không con vật nào khác muốn chạm vào nó. Vâng, một tình huống chơi khá dơ đến từ vị trí của chuồn hôi. Chuồn sói. Và giống với loài chuồn hôi, chuồn sói có thể sử dụng khả năng tỏa mùi như một loại vũ khí. Khi chúng cảm thấy bị đe dọa hoặc thực sự cáu kỉnh, sẽ giải phóng thứ mùi hôi của chúng ra ngoài, làm cho kẻ thù chịu không nổi nhiệt và bỏ chạy. Môi trường sống của chuồn sói. Chúng hiện đang sinh sống ở những vùng có vĩ độ cao và lạnh giá trên những dải đất rộng lớn của Canada, Nga và Scandinavia. Nó không còn là loài đặc hữu thuộc Hoa Kỳ nữa vì còn sinh sống tại Alaska, một số khu vực nhỏ và biệt lập của dãy núi Rocky và Sierra của California nữa. Các khu rừng và lãnh nguyên khổng lồ không có người ở là nơi thích hợp nhất cho cuộc sống của nó, vì chúng là loài cần nhiều lãnh thổ nhất để có thể đi dạo xung quanh. Chuồn sói thường được miêu tả là một kẻ lừa bịp hoặc loài vật xảo trá trong các thần thoại khác nhau của người Algonquian và các bộ tộc bản địa khác. Chuồn sói là con vật đại diện chính thức của bang Michigan và là linh vật của các đội thể thao thuộc Đại học Michigan. Tuy nhiên, sự thật là loài này chưa bao giờ có mặt ở đó với số lượng lớn cả. Điều này có lẽ xuất phát từ việc Detroit từng là trung tâm buôn bán lông thú lớn ở trong vùng thuộc địa của Anh và Pháp. Chuồn sói được chia ra hai phân loài, Mỹ và Á Âu. Bất chấp sự khác biệt về địa lý, cả hai phân loài đều giống nhau về ngoại hình và hành vi. Anh em cùng cha và cùng cả ông nội. Mặc dù mang tiếng là loài hung hăng nhưng thực sự chúng có lực cắn trung bình so với kích thước cơ thể. Theo một nghiên cứu, cây voi hương, chồn hương và quỷ Tasmania đều xếp trên chúng về lực cắn xét theo tỷ lệ cơ thể. Vì vậy loài chuồn sói có xu hướng kết hợp cả lực cắn và móng vuốt làm phương tiện tấn công lẫn phòng thủ. Kẻ thù và con mồi của chuồn sói. Chuồn sói là một kẻ săn mồi đỉnh cao trong hầu hết các phạm vi của chúng. Tuy nhiên, chúng thỉnh thoảng cũng trở thành con mồi cho những loài động vật săn mồi ngẫu nhiên, và mối đe dọa lớn nhất đối với chúng là loài người. Chuồn sói từng bị săn đuổi và giết hại khắp Bắc Mỹ và châu Âu để lấy lông. Trên thực tế, tình trạng này ít xảy ra vào thời nay, nhưng số lượng chuồn sói vẫn chưa khôi phục ở một số khu vực thuộc phạm vi cũ của nó, có lẽ do mất môi trường sống. Trong tương lai, khi Bắc Cực ấm lên, biến đổi khí hậu có thể làm thay đổi các loại môi trường sống tự nhiên của chúng bằng những cách thức phức tạp. Loài nào sẽ ăn thịt chuồn sói? Mặc dù có kích thước tương đối nhỏ, nhưng loài chuồn sói có rất ít kẻ thù tự nhiên. Bộ móng vuốt sắc nhọn và tính tình hung hăng sẽ ngăn hầu hết các loài động vật khác đe dọa đến nó. Sói có lẽ là loài nguy hiểm nhất trong số này, vì cả đàn của chúng có khả năng tóm gọn một con chồn và không để nó chạy thoát. Trên thực tế, chuồn sói và sói đôi khi không xuất hiện trên cùng một lãnh thổ, nghĩa là tình trạng xôn xồn như chó cắn chồn cũng khá hiếm. Ngoài ra, gấu, đại bàng và sư tử núi cũng có thể nhắm vào một con chuồn sói non và giết nó. Chuồn sói ăn gì? Chuồn sói được mô tả là một loài ăn tạp, có thể thay đổi chế độ ăn dựa theo mùa và vị trí địa lý. Quả mọng và thực vật là thức ăn chính trong mùa hè, trong khi thỏ, động vật gặm nhấm và xác động vật còn sót lại chiếm phần lớn chế độ ăn của nó trong suốt thời gian còn lại của năm, đặc biệt là trong những tháng mùa đông khan hiếm thức ăn.
Loài chồn sói ngoan cường đến mức có thể săn con mồi lớn gấp 5 lần bản thân. Thường là khi con mồi bị thương hoặc mắc cạn trong tuyết sâu. Chồn sói giết chết con mồi bằng một cú cắn vào cổ, làm đứt gân và rách cổ họng. Wolverine là một loài động vật thông minh sẽ tìm mọi cách để cướp mồi từ những kẻ săn mồi khác, để tránh tiêu tốn thời gian và sức lực khi phải tự đi săn. Chúng còn được biết đến là loài có khả năng xua đuổi những động vật lớn hơn chúng nhiều như gấu và báo sư tử, sau đó chiếm lấy và ăn cái xác mà những con vật này đã săn được. Đó là tất cả những gì mình muốn kể cho các bạn nghe về loài chồn mạnh mẽ nhưng thum thủm này. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.